Bắt đầu nha. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Sim Xanh Sài Gòn Channel ha. Thì dạo này là mình ít ra video là tại vì mình cũng bận công việc khá là nhiều các bạn. Thì mình mới vừa có một chuyến công tác Singapore, Malaysia về. Sau chuyến công tác này mình cũng có một cái món đồ này ha các bạn. Hàng này hơi bị nóng luôn. Các bạn biết nó là gì không? Cùng xem video này nhé. Bắt đầu thôi. Thì ở cái chủ đề của video lần này đó chính là về cái chụp buri nè các bạn. Đó, thì trong cái chuyến mà đi công tác Singapore, Malaysia thì mình đó là có được một cái món hàng hơi bị hot luôn. Đó chính là một cái chụp buri trong suốt nè các bạn. Đó, thì là cái chụp buri này mình đã mua nó ở Malaysia với cái giá là hơn 20 đô một chút các bạn. Thì cái người bán người ta nói là gắn vô là cực kỳ mạnh luôn các bạn ơi. Đó, nó có hai loại là dành cho xe 2 thì và xe 4 thì. Thì đây là mình đã mua cái loại dành cho xe 2 thì các bạn. Thì bây giờ mình rất là nóng lòng, mà không biết các bạn sao chứ mình là nóng lòng để lắp thử lên trên xe và xem nó có đúng như cái người bán người ta nói không ha. Tại vì chúng ta cũng biết là bên Malaysia người ta vẫn chơi xe 2 thì rất là nhiều luôn các bạn. Sibor nè, rồi Satria nè, rồi Novatas các kiểu ở bên Malaysia rất là nhiều luôn. Xe 2 thì bên đó là cái hội bên đó mạnh lắm các bạn. Nên là mình thử ha. Ok, bây giờ mình sẽ lắp đặt và test cho bạn xem luôn. Ok các bạn, thì là nó gồm có 3 cái phần như thế này, cũng đơn giản lắm các bạn. Đây, mình đã gắn vô đây như thế này. Cái đèn này là mình sẽ gắn vào, nó trong có cái con vít nè, để có gì điện nó truyền á. Đó, cái lò xo nổi lên nè. Xong bắt đầu đây mình gắn vô đây. Rồi vặn lại thôi các bạn. Cũng đơn giản. Đó. Rồi không có lúc lắc gì đâu nha các bạn, yên tâm. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ mở cái hấp chụp buri đứt ra. Đó, zin nè. Đó, mở ra các bạn. Giờ mình gắn vô, mình test thử cho bạn xem ha. Rồi, ok, gắn rồi nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ gắn vào. Đó. Đó. Rồi giờ mình sẽ nổ máy để bạn xem ha. Ok, giờ mình bật chìa khóa nè các bạn. Nổ cho bạn xem nè. Đó, bạn thấy nó có cái tia lửa đỏ đỏ không? Đẹp quá các bạn. Kéo rồi. Bánh lửa cực kỳ mạnh nha các bạn. Mình để guarantee rất là nhỏ luôn, guarantee thì thầm luôn. Đó. Rồi cameraman quay phía bên đây, cameraman. Rồi cameraman đi vòng. Đây. Mình để guarantee rất là nhỏ luôn. Đó. Thì thầm. Đó. Rồi ok bạn, thôi để mình tắt máy ha. Rồi ok các bạn, thì mình cũng vừa mới test thử cho bạn xem. Thì để mình chạy vài hôm xem như thế nào hả các bạn. Tại bây giờ thì trời cũng mưa các bạn, bên Malaysia nóng quá trời, mà về Việt Nam trời mưa cho nên là chưa có thử nghiệm được. Giờ còn cái chụp buri của Đức thì giờ tạm thời mình cất lại ha. Ok, giờ mình test thử cái này để xem có đúng như là bên đó người ta quảng cáo không hả các bạn. Ok, có gì mời các bạn đón xem ở video tiếp theo mình chạy xe qua đường ha. Rồi, chào các bạn nha. Bye.